Cuộc khủng hoảng ở Ukraine tiếp tục phủ sóng truyền thông quốc tế. Kiev nói Moscow tiến hành một phần trong học thuyết quân sự ở Ukraine. Trong khi đó, Ukraine tuyên bố lập kế hoạch mới đối phó với các đợt tập kích của Nga vào cơ sở năng lượng. Theo Euronews, xung đột Nga-Ukraine lan sang nước láng giềng Moldova. Chuyển sang các khu vực khác, cận cảnh dàn oanh tạc cơ tàng hình B-2 của Mỹ diễn tập voi đi bộ. Chiến đấu cơ Nga, Trung Quốc lần đầu hạ cánh xuống lãnh thổ của nhau. Theo đài NHK, Trung Quốc có thể đứng đầu danh sách thách thức khu vực đối với Nhật Bản. Có phải Nga, Trung Quốc và Iran đại diện cho tam giác mới trong ngoại giao đa phương? Thông tin khác, núi lửa lớn nhất thế giới phun trào sau gần 4 thập kỷ. New York khởi động mùa lễ hội với màn thắp sáng cây thông Noel. Ngân hàng Hàn Quốc sẵn sàng điều chỉnh tốc độ thắt chặt chính sách đối phó với suy thoái kinh tế. Tỷ lệ trẻ vị thành niên Trung Quốc sử dụng Internet tăng cao kỷ lục. Tất cả sẽ được cập nhật trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, dù đã bước sang tháng thứ 10, xung đột Nga-Ukraine vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc. Quốc gia Đông Âu tiếp tục hứng chịu nhiều đợt tập kích ác liệt. Đáng chú ý, Sky News dẫn lời Bộ Quốc phòng Ukraine hôm 1 tháng 12 cho biết, việc Moscow bắn phá cơ sở hạ tầng quan trọng ở nước này là ví dụ đầu tiên cho thấy Nga đang cố thực hiện một phần quan trọng trong học thuyết quân sự của Moscow. Bộ Quốc phòng Ukraine nói thêm, chiến dịch chiến lược tiêu diệt các mục tiêu cực kỳ quan trọng đã được quân đội Nga áp dụng trong những năm gần đây. Dẫu vậy, bộ này cho rằng tính hiệu quả của chiến lược có thể bị giảm sút vì Nga đã sử dụng lượng lớn tên lửa chống lại các mục tiêu chiến thuật. Hiện phía Nga chưa bình luận về tuyên bố trên của Bộ Quốc phòng Ukraine. Theo Reuters, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 30 tháng 11 cho rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin đã trút sự giận dữ của mình lên người dân Ukraine, phá hủy hơn 1/3 cơ sở năng lượng cũng như hệ thống cung cấp nước ở nước này, nhưng chiến dịch này sẽ không hiệu quả. Phát biểu sau cuộc họp của NATO tại Bucharest, Ngoại trưởng Mỹ cho rằng đây là những mục tiêu mới của Tổng thống Putin, nhưng chiến lược này đã không và sẽ không hiệu quả. Bên cạnh đó, ông Blinken còn cho rằng Mỹ và các đồng minh NATO cũng bày tỏ lo ngại về việc Trung Quốc và Nga đang tăng cường hợp tác quân sự, trong đó bao gồm việc sử dụng thông tin sai lệch cũng như việc xây dựng lực lượng quân đội một cách nhanh chóng. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Mỹ cho rằng chúng tôi cũng cam kết duy trì đối thoại mang tính xây dựng với Trung Quốc bất cứ khi nào có thể và hoan nghênh các cơ hội cùng nhau giải quyết những thách thức chung. Nga tuyên bố tấn công các cơ sở hạ tầng và năng lượng của Ukraine, nhưng phủ nhận nhắm mục tiêu dân thường. Như chúng tôi đã đưa tin, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu gần đây tuyên bố quân đội nước này đang thử nghiệm những phương thức chiến đấu mới thông qua chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Giữa lúc ấy, nhà lãnh đạo Zelensky khẳng định Ukraine đang chuẩn bị một biện pháp đối phó mạnh mẽ để chống lại các lực lượng Nga, theo tờ The Hill báo cáo. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky hôm 30 tháng 11 tuyên bố nước này đang chuẩn bị một biện pháp đối phó mạnh mẽ chống lại các lực lượng Nga, đồng thời lập ra kế hoạch mới đối phó với hàng loạt cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Chúng tôi đang phân tích ý định của đối phương và đang chuẩn bị biện pháp đối phó, một kế hoạch thậm chí còn mạnh mẽ hơn bây giờ, ông Zelensky nói trong bài phát biểu hàng ngày trước người dân Ukraine. Mặc dù không đi vào chi tiết các biện pháp sẽ như thế nào, nhưng nhà lãnh đạo nhấn mạnh Kiev đang tập trung vào các vấn đề ở Donetsk, Luhansk, Kharkiv, Zaporizhia và Kherson, cũng như Crimea và các khu vực tiền tuyến khác. Về phía Nga, trong cuộc họp hôm 30 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cho biết, quân đội nước này đang thử nghiệm những phương thức chiến đấu mới cho lực lượng tên lửa và pháo binh thông qua chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Cụ thể, ông Shoigu chỉ ra, áp đảo kẻ thù thông qua hỏa lực là một phần quan trọng đóng góp vào thành công của hoạt động quân sự. Lực lượng tên lửa và pháo binh Nga đóng vai trò chính yếu trong mục tiêu này. Họ đã thử nghiệm các chiến thuật mới trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, sử dụng các hệ thống vũ khí giám sát và tấn công, bao gồm máy bay không người lái, cùng các mẫu vũ khí hiện đại và tiên tiến khác. Cũng theo Bộ Quốc phòng Nga, trong các hoạt động quân sự, lực lượng tên lửa và pháo binh, một nhánh của lục quân Nga là đơn vị chủ lực giao tranh với đối thủ bằng hỏa lực và vũ khí hạt nhân. Nhóm này bao gồm các lữ đoàn tên lửa và pháo binh, trung đoàn và tiểu đoàn. Tất cả đều riêng biệt và là một phần của các sư đoàn, lữ đoàn cũng như căn cứ quân sự. Trong bài phát biểu hôm 30 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã công bố thiệt hại ước tính của Ukraine trong cuộc xung đột với Nga, trong đó hàng trăm nghìn binh sĩ được báo cáo đã tử trận kể từ khi giao tranh bùng nổ cuối tháng 2. Tuy nhiên, Ukraine đã phản ứng gay gắt trước tuyên bố này.
Bà Leyen cho biết, kể từ cuối tháng 2 cho đến nay, đã có hơn 100.000 lính Ukraine tử trận và khoảng 20.000 dân thường thiệt mạng trong các cuộc giao tranh. Nữ lãnh đạo EU không tiết lộ nguồn thông tin. Theo Newsweek, sau khi tuyên bố được nêu ra, ông Bogdan Zdeněk, người phát ngôn của lực lượng vũ trang Ukraine, nói với truyền thông địa phương rằng tổn thất của quân đội Ukraine là thông tin bảo mật và ông không thể xác nhận số liệu này. Trong khi đó, phát ngôn viên của Tổng thống Ukraine, Sergei Nikiforov, khẳng định thông tin nhạy cảm như vậy chỉ nên được công khai bởi chỉ huy quân đội hàng đầu của đất nước, tướng Valery Zaluzhny, Bộ trưởng Quốc phòng Alexei Zhenikov hoặc chính Tổng thống Volodymyr Zelensky. Hồi cuối tháng 9, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tuyên bố quân đội Ukraine đã mất hơn 61.000 quân, cao gấp 10 lần so với Nga. Quay trở lại với bài phát biểu của bà Leyen, nữ chủ tịch Ủy ban châu Âu cũng đề xuất thành lập một tòa án chuyên trách do Liên Hợp Quốc hậu thuẫn để điều tra và truy tố những hành động phi pháp của Nga trong xung đột ở Ukraine. Bà nói rằng EU sẽ thiết lập cơ chế đặc biệt để quản lý tài sản của Nga mà Liên minh châu Âu đã đóng băng. Trước đó, bà Leyen tuyên bố EU đã phong tỏa 300 tỷ euro của Ngân hàng Trung ương Nga cùng 19 tỷ euro của các nhà tài phiệt nước này. Liên minh châu Âu có kế hoạch dùng nguồn tiền tịch thu nói trên để hỗ trợ Ukraine tái thiết đất nước. Hiện số liệu về thiệt hại của Nga và Ukraine trong xung đột chưa thể kiểm chứng độc lập. Phía Nga bác bỏ các cáo buộc binh sĩ nước này phạm tội hình sự trong xung đột ở Ukraine. Từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra, nhiều ý kiến lo ngại cuộc khủng hoảng sẽ lan sang các nước khác và lo ngại này một lần nữa được truyền thông phương Tây nêu lên. Theo trang tin Euronews ngày 30 tháng 11, xung đột này đã lan sang Moldova, quốc gia thuộc Liên Xô cũ có chung biên giới với Ukraine. Trang tin dẫn lời báo cáo của chính phủ Moldova cho biết một tên lửa của Nga đã bị lực lượng phòng không Ukraine bắn hạ, rơi xuống một ngôi làng ở phía bắc Moldova đầu tuần này. Theo Bộ Nội vụ Moldova, tên lửa rơi xuống Daslavsia, sát biên giới Ukraine. Chưa có thương vong nào được báo cáo, tuy nhiên cửa sổ một số ngôi nhà bị phá hủy. Đây là sự kiện mới nhất từ cuộc khủng hoảng ở Ukraine, tác động tới Moldova, khiến nhiều người lo lắng những sự cố khác có thể xảy ra tiếp theo. 3 tuần trước, Moldova cho biết các tên lửa hành trình của Nga nhắm vào Ukraine đã bay qua không phận nước này. Chisinau đã triệu đại sứ của Moscow để yêu cầu giải thích. Giống như nước láng giềng, đây là một quốc gia thuộc Liên Xô cũ và không thuộc Liên minh quân sự EU hay NATO. Moldova cũng có một khu vực ly khai nhỏ, Transnistria, nơi có hơn 1.000 lực lượng giữ gìn hòa bình của Nga. Chuyển sang tình hình các khu vực khác, tờ Washington hôm 30 tháng 11 đã đăng tải hình ảnh của cuộc diễn tập của dàn máy bay ném bom B-2 của Mỹ trong một màn trình diễn tuyệt vời về sức mạnh tàng hình. 8 oanh tạc cơ tàng hình B-2 Spirit của lực lượng không quân Mỹ đã thực hiện màn cưỡi voi đi bộ. Sau đó, các oanh tạc cơ cất cánh tại căn cứ không quân Guaymas, Missouri trong cuộc diễn tập huấn luyện Spirit Vigilant 22. Các máy bay thuộc không đoàn ném bom số 509 và 131 tham gia tập trận. Theo Washington, không quân Mỹ hiện chỉ vận hành 20 chiếc B-2, do đó 8 chiếc oanh tạc cơ tham gia diễn tập chiếm 40% số lượng máy bay ném bom tàng hình của Mỹ. Căn cứ không quân Whitman đã đăng tải video ngắn về cuộc diễn tập voi đi bộ trên trang Facebook. Mục đích của cuộc tập trận là để chứng tỏ rằng căn cứ và các đơn vị không quân đã sẵn sàng và có thể nhanh chóng điều động một số lượng lớn máy bay trong kịch bản xảy ra khủng hoảng. Các cuộc huấn luyện Vigilant là một loạt các cuộc tập trận diễn ra thường xuyên, kéo dài hàng năm, được thiết kế để đánh giá và cải thiện liên tục khả năng răn đe của Mỹ. Sự kiện còn giúp tăng khả năng sẵn sàng chiến đấu của các oanh tạc cơ Mỹ. Đại úy Richard Courier, chỉ huy của không đoàn ném bom 509 cho biết, chúng tôi muốn thể hiện khả năng triển khai nhanh chóng các máy bay B-2 dưới sự giám sát chặt chẽ hơn và hạn chế về thời gian hơn so với các nhiệm vụ máy bay thông thường hàng ngày. Chúng tôi muốn chứng minh cho các đối thủ ngang hàng thấy rằng chúng tôi có thể thực hiện tốt nhiệm vụ. Theo Washington, cuộc diễn tập cũng là lời nhắc nhở rằng oanh tạc cơ B-2 Spirit là chân rết đắc lực của bộ ba hạt nhân Mỹ. Không quân Mỹ thông báo B-2 là máy bay chiến lược duy nhất có khả năng tàng hình, khả năng tấn công tầm xa, trong khi mang theo tải trọng lớn. Trung Quốc và Nga tiếp tục thắt chặt quan hệ song phương thông qua nhiều hoạt động kể cả nhằm tăng cường năng lực quân sự. Đài NHK hôm 1 tháng 12 đưa tin, các máy bay ném bom chiến lược của Nga và Trung Quốc đã tiến hành một cuộc tuần tra chung trên không ở biển Nhật Bản và biển Hoa Đông. Đồng thời, đây là lần đầu máy bay chiến đấu hai nước hạ cánh xuống sân bay trên lãnh thổ của nhau. Chi tiết về cuộc tuần tra chung trên không đã được Bộ Quốc phòng Nga và Trung Quốc tiết lộ trong các tuyên bố hôm 30 tháng 11. Bộ Quốc phòng Nga cho biết,
Oanh tạc cơ Tupolev 95 cũng như chiến đấu cơ Sukhoi 30 và Sukhoi 35 của Nga đã được hộ tống bởi máy bay ném bom chiến lược Hồng 6K của Trung Quốc. Các oanh tạc cơ của Nga được cho là đã bay trong 8 giờ. Bộ này cũng cho biết máy bay Nga đã hạ cánh xuống một sân bay ở Trung Quốc và máy bay Trung Quốc đã hạ cánh xuống một sân bay trên lãnh thổ Nga. Máy bay của hai nước đã tuân thủ nghiêm ngặt các quy định của luật pháp quốc tế và không vi phạm không phận của các quốc gia nước ngoài. Theo Bộ Quốc phòng Nga, nhiệm vụ là một phần của kế hoạch hợp tác quân sự năm 2022 và nó không nhằm chống lại bất kỳ nước thứ ba nào. Trước đó, các oanh tạc cơ của Nga và Trung Quốc đã tiến hành một cuộc tuần tra chung vào tháng 5. Sau đó vào tháng 9, Trung Quốc cũng đã tham gia một cuộc tập trận quân sự quy mô lớn ở vùng Viễn Đông của Nga dưới sự chứng kiến của Tổng thống Vladimir Putin. Giữa lúc ấy, đài NHK hôm 1 tháng 12 cho hay giới chức Nhật Bản có kế hoạch đưa Trung Quốc lên đầu danh sách thách thức an ninh khu vực. Động thái đưa ra khi nước này sửa đổi chiến lược an ninh quốc gia vào cuối năm nay. Tài liệu phác thảo các chính sách ngoại giao và quốc phòng cơ bản của Nhật Bản đồng thời đề cập đến các quốc gia đặt ra những thách thức về an ninh đối với Tokyo. Triều Tiên vốn đứng đầu danh sách chiến lược hiện tại, được công bố cách đây 9 năm, trong đó mô tả quá trình phát triển hạt nhân và tên lửa của Bình Nhưỡng là một mối đe dọa nghiêm trọng. Tài liệu cũng đề cập đến khả năng quân sự đang phát triển nhanh chóng của Trung Quốc như một vấn đề được cộng đồng quốc tế quan tâm. Theo NHK, trong phiên bản sửa đổi sắp tới, các quan chức chính phủ Nhật Bản có kế hoạch đề cập đến Trung Quốc trước, sau đó đến Triều Tiên. Tài liệu cũng có thể nhắc đến Nga trong bối cảnh chiến dịch quân sự ở Ukraine. Phía Trung Quốc chưa bình luận về thông tin trên của truyền thông Nhật Bản. Trước đó, Chiến lược an ninh quốc gia Mỹ công bố hồi tháng 10 có đề cập đến Trung Quốc là thách thức của Mỹ. Thưa quý vị, Iran đã tăng cường hợp tác quân sự với Nga và Trung Quốc trong bối cảnh căng thẳng giữa Mỹ với cả ba nước này đều leo thang. Hãng tin Sputnik hôm 1 tháng 12 dẫn lời một vị quan chức cấp cao của Nga bình luận rằng Nga, Trung Quốc và Iran là một tam giác mới trong ngoại giao đa phương có thể mở rộng dễ dàng. Ông Mikhail Ulyanov, đại diện thường trực Nga tại các tổ chức quốc tế ở Viên hôm 30 tháng 11 cho biết, các phái đoàn thường trực của Trung Quốc, Iran và Nga đã tổ chức các cuộc tham vấn ba bên hiệu quả về các vấn đề cùng quan tâm, không phải quan hệ ba nước giống như một tam giác mới trong ngoại giao đa phương. Nhà ngoại giao nói rằng định dạng này có thể mở rộng dễ dàng vì có nhiều quốc gia ủng hộ chủ nghĩa đa phương và chống lại những nỗ lực duy trì thế giới đơn cực bằng mọi giá. Tại cuộc gặp với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết Bắc Kinh sẵn sàng hợp tác với Moscow và các nước quan tâm khác để thúc đẩy mạnh mẽ tính đa cực trên thế giới. Thưa quý vị, cuộc họp khẩn cấp của Liên Hợp Quốc gần đây kết thúc mà chưa thể nêu ra biện pháp ngăn Triều Tiên thử tên lửa. Giữa lúc ấy, một quan chức cấp cao của Mỹ cho biết Lầu Năm Góc đang chuẩn bị hành động rõ ràng hơn đối với Bình Nhưỡng. Theo Reuters, Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan hôm 1 tháng 12 cho biết Mỹ đang tiến hành một đợt trừng phạt mới đối với Triều Tiên trong bối cảnh Bình Nhưỡng đẩy mạnh việc phát triển tên lửa bị cấm và báo hiệu một vụ thử hạt nhân mới có thể xảy ra. Tuyên bố của ông được đưa ra tại hội nghị ngày 1 tháng 12 do Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược Quốc tế của Mỹ và Tập đoàn Truyền thông Janghan của Hàn Quốc tổ chức. Phát biểu ở hội nghị tại Seoul, ông Sullivan không thông báo chi tiết nhưng cam kết Washington sẽ sử dụng áp lực ngoại giao để Triều Tiên từ bỏ kho vũ khí hạt nhân. Ông cho biết định hướng của Mỹ trong chính sách ngoại giao với Triều Tiên vẫn là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Mỹ sẽ có thái độ kiên định, đồng thời linh hoạt trong vấn đề hợp tác để đạt được mục tiêu đó. Theo ông Sullivan, Mỹ không có ý định xấu đối với Triều Tiên và sẵn sàng đàm phán mà không cần điều kiện tiên quyết. Tuy nhiên, Bình Nhưỡng lại từ chối sự tiếp cận chân thành này. Hiện tại, chính quyền Mỹ không mơ hồ về những thách thức và Hoa Kỳ cam kết buộc Triều Tiên phải chịu trách nhiệm về những hành động vừa qua, ông Sullivan khẳng định. Được biết, đợt trừng phạt cuối cùng của Mỹ đối với Triều Tiên được thực hiện vào tháng 10, nhắm vào 2 công ty đăng ký tại Singapore và một công ty đăng ký tại quần đảo Marshall mà Washington cho rằng đang hỗ trợ các chương trình vũ khí và quân đội của Bình Nhưỡng. Theo Reuters, hàng thập kỷ qua, các biện pháp trừng phạt của Mỹ vẫn không ngăn được các chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa ngày càng tinh vi của Triều Tiên. Trong khi đó, Trung Quốc và Nga lại ngăn chặn những nỗ lực gần đây nhằm áp đặt thêm các lệnh trừng phạt lên Triều Tiên từ phía Liên Hợp Quốc. Trung Quốc và Nga cho rằng thay vì gia tăng trừng phạt, Liên Hợp Quốc nên nới lỏng hơn để bắt đầu quá trình đàm phán và tránh gây tổn hại nhân đạo. Thưa quý vị, bất chấp những cảnh báo từ Mỹ và Liên Hợp Quốc, Triều Tiên vẫn liên tục thử nghiệm tên lửa suốt thời gian qua. Hành động từ phía Bình Nhưỡng có thể tiếp tục là tâm điểm chú ý của thế giới trong thời gian tới. Giữa lúc ấy, Triều Tiên quyết định sẽ tổ chức một cuộc họp quan trọng có tính chất định hướng chính sách cho năm 2023.
Tờ báo Rodong Sinmun đưa tin, Bộ Chính trị Triều Tiên hôm 30 tháng 11 cho biết sẽ tổ chức hội nghị Trung ương Đảng vào cuối tháng 12 năm nay. Mục tiêu nhằm thảo luận về kế hoạch công tác năm 2023 và một loạt vấn đề quan trọng khác. Theo nội dung cuộc họp ngày 30 tháng 11, nhà lãnh đạo Kim Jong-un cho rằng trong năm 2022, Triều Tiên phải đối mặt với những khó khăn chưa từng có từ trong và ngoài nước. Mặc dù vậy, uy tín và danh dự của quốc gia được nâng lên một tầm cao mới nhờ sự lãnh đạo đúng đắn của Ủy ban Trung ương Đảng Triều Tiên. Ông Kim lưu ý rằng năm 2023 sẽ đánh dấu kỷ niệm 75 năm thành lập đất nước và 70 năm hiệp định đình chiến trong chiến tranh Triều Tiên. Do đó, năm 2023 sẽ là một năm lịch sử được tôn vinh với nhiều thắng lợi và thành công hơn nữa so với năm nay. Được biết, đây là năm thứ 2 liên tiếp Hội nghị Trung ương của Đảng Lao động Triều Tiên được tổ chức vào cuối năm. Bài phát biểu của Chủ tịch Kim Jong-un tại hội nghị sẽ là nội dung được chờ đợi khi ông có thể đề cập đến vấn đề phát triển tên lửa hạt nhân cũng như quan điểm ngoại giao với các quốc gia khác. Cũng nói về khu vực châu Á, liên quan đến Myanmar, đất nước hứng chịu nhiều khủng hoảng từ sau cuộc chính biến năm 2021. Theo đài NHK hôm 30 tháng 11, quân đội Myanmar đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn với một nhóm sắc tộc vũ trang ở bang Rakhine, miền Tây nước này. Quyết định được đưa ra dựa trên những lo ngại về nhân đạo. Quân đội và nhóm vũ trang quân đội Ankara đã tuyên bố ngừng bắn vào cuối tuần qua, theo đài NHK. Nhiều nhóm dân tộc khác nhau đã đấu tranh giành quyền tự trị kể từ khi Myanmar giành được độc lập khoảng 7 thập kỷ trước. Giao tranh giữa quân đội và quân đội Ankara đã gia tăng trong vài thập kỷ qua, khiến hơn 10.000 người phải rời bỏ nhà cửa. Sau cuộc đảo chính năm ngoái, quân đội Ankara được cho là đã huấn luyện và hỗ trợ các lực lượng ủng hộ dân chủ. Lệnh ngừng bắn mới nhất đạt được qua sự trung gian của Sasakawa Yohei, chủ tịch của tổ chức phi lợi nhuận Nippon Foundation. Đây cũng là đặc phái viên của Nhật Bản vì hòa bình ở Myanmar trong gần một thập kỷ. Ông Sasakawa nói với NHK, lệnh ngừng bắn nhân đạo sẽ dỡ bỏ phong tỏa đường bộ và đường thủy, mang lại lợi ích trực tiếp cho người dân địa phương. Tuy nhiên, thỏa thuận không có thời hạn nhất định và vẫn chưa rõ liệu nó sẽ có hiệu lực ra sao, theo NHK. Chuyển sang các tin tức kinh tế xã hội đáng quan tâm. Mauna Loa là một trong 6 núi lửa đang hoạt động trên quần đảo Hawaii. Núi lửa đã phun trào 33 lần kể từ năm 1843. Đợt phun trào gần đây nhất là vào năm 1984. Đáng chú ý, theo hãng tin Reuters, Mauna Loa đã có đợt phun trào mới nhất vào hôm 30 tháng 11, lần đầu tiên sau gần 4 thập kỷ. Núi lửa Mauna Loa ở Hawaii, ngọn núi lửa đang hoạt động lớn nhất thế giới, đã phun trào hôm 30 tháng 11, lần đầu tiên sau gần 40 năm. Núi lửa phun khí, tro và dung nham cao tới 20 đến 25 mét lên bầu trời. Theo cơ quan khảo sát địa chất Hoa Kỳ USGS, vụ phun trào không gây ra bất kỳ cuộc sơ tán nào. Tuy nhiên, các quan chức đang theo dõi chặt chẽ khi dung nham tiếp cận đường cao tốc Daniel Inouye, có thể sẽ ảnh hưởng lớn đến người đi lại. Thưa quý vị, tháng 12 đã tới và đây là thời điểm nhiều nơi trên thế giới chào mừng lễ hội cuối năm. Tại thành phố New York của Mỹ vừa qua thì cũng đã thắp sáng cây thông Noel, bắt đầu một mùa lễ ấm áp. Đám đông đã tập trung tại Midtown Manhattan của thành phố New York vào cuối ngày 30 tháng 11 để thắp sáng cây thông Noel của trung tâm Rockefeller, một sự kiện hàng năm nhằm đánh dấu khởi đầu của mùa lễ hội. Buổi lễ kéo dài 2 giờ, được truyền hình trực tiếp trên đài NBC với các màn trình diễn nghệ thuật hấp dẫn. Điểm nổi bật của đêm diễn ra là khi hơn 50.000 đèn LED nhiều màu và một ngôi sao nặng 408,23 kg với ít nhất 70 chiếc gai được bao phủ bởi 3 triệu viên pha lê được bật lên, làm nổi bật cây thông Noel của trung tâm Rockefeller. Cây thông năm nay là một cây vân sam Na Uy nặng 14 tấn, cao 25 mét, sẽ được trưng bày cho đến đầu tháng 1 năm 2023, theo Reuters. Cùng ngày, cây thông Giáng sinh quốc gia cao chót vót ở thủ đô Washington DC đã được gia đình Tổng thống Mỹ Joe Biden thắp sáng. Đây là nghi thức mở màn mùa lễ Giáng sinh đã tồn tại hàng trăm năm qua các đời Tổng thống Mỹ. Trong thời tiết đầu đông ẩm ướt và giá lạnh, Tổng thống Mỹ Joe Biden, đệ nhất phu nhân Jill Biden, các thành viên của Nhà Trắng và người dẫn chương trình truyền hình LL Cool J cùng đám đông đi đến cây thông lớn gần Nhà Trắng, thực hiện nghi thức đếm ngược thắp sáng mở màn mùa lễ Giáng sinh năm nay. Tại sự kiện, Tổng thống Biden đã có bài phát biểu ngắn gọn về tinh thần đoàn kết và lời hứa của nước Mỹ. Trước khi phu nhân Jill Biden gửi chiếc hôn và lời chúc bình an, từ gia đình Biden gửi đến các bạn, Giáng sinh an lành, nước Mỹ của chúng ta. Truyền thông thắp sáng cây thông Noel bắt nguồn từ năm 1923,
khi Tổng thống Kevin Courier đi bộ từ Nhà Trắng đến Ellis thắp sáng cây linh sam cao hơn 14 mét, được trang trí 2.500 ngọn đèn màu với sự tham gia của dàn đồng ca địa phương và ban nhạc thủy quân lục chiến. Kể từ đó, nghi lễ thắp sáng cây thông Noel được cử hành hàng năm, thu hút hàng ngàn người đến thủ đô Washington DC để tham dự sự kiện. Thưa quý vị và các bạn, Tổ chức Y tế Thế giới vẫn rất nỗ lực trong việc xóa bỏ bệnh bại liệt nhưng chưa thể hoàn thành mục tiêu. Mặc dù vậy, trong thời gian tới, các bệnh nhân bại liệt có thể hy vọng vào một giải pháp khác để hồi phục chức năng. Theo Reuters, tỷ phú Elon Musk hôm 30 tháng 11 cho biết, một thiết bị không dây do công ty sản xuất chip não Neuralink phát triển, dự kiến sẽ bắt đầu thử nghiệm lâm sàng trên người sau 6 tháng nữa. Được biết, công ty Neuralink của tỷ phú Elon Musk ra mắt vào năm 2016 với mong muốn phát triển một con chip cho phép bộ não điều khiển các thiết bị điện tử phức tạp, giúp người bị liệt lấy lại chức năng vận động và điều trị các bệnh về não như Parkinson, chứng mất trí nhớ và bệnh Alzheimer. Hãng tin Reuters cho biết, Neuralink đã nhiều lần bỏ lỡ các cơ hội để Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ FDA chấp thuận cho thử nghiệm trên người. Đầu năm nay, ông Musk đã tiếp cận đối thủ cạnh tranh Synchron về một khoản đầu tư tiềm năng sau khi ông bày tỏ sự thất vọng với các nhân viên của Neuralink về tiến độ chậm chạp của họ. Được biết, Synchron nhận được giấy phép thử nghiệm trên người vào năm 2021 và đạt cột mốc quan trọng vào tháng 7 khi lần đầu tiên cấy thành công thiết bị vào một bệnh nhân ở Mỹ. Thưa quý vị, mùa đông khắc nghiệt đã đến và đối với người dân Ukraine thì mọi thứ còn khó khăn hơn. Mặc dù vậy, người dân vùng Donbass vẫn đang tìm cách vượt qua và bám trụ lại khu vực vừa được Ukraine kiểm soát. Theo Reuters, một số cư dân ở vùng Donbass do Ukraine tái kiểm soát đang chuẩn bị sẵn sàng cho một mùa đông khắc nghiệt và quyết tâm ở lại khu vực bị chiến tranh tàn phá, bất chấp nguồn cung năng lượng không ổn định. Trả lời phỏng vấn hãng tin Reuters hôm 25 tháng 11, nhân viên y tế 31 tuổi Roman Penosny cho biết nguồn sưởi ấm duy nhất của anh có thể chỉ là củi. Penosny cũng cho biết anh đang chặt những cây ăn quả già cho hàng xóm vì chính quyền địa phương không cung cấp đủ gỗ cho dân làng. Trong khi đó, tại Kramatorsk, bà nội trợ 23 tuổi Anastasia Burak đã trang bị cho căn bếp của mình một chiếc bếp điện và những viên trữ năng lượng để nấu ăn và thắp sáng khi không có điện và ga. Trao đổi với phóng viên Reuters hôm 27 tháng 11, cô cho biết khu nhà ở của cô thường xuyên bị cắt hệ thống sưởi ấm trung tâm, hệ thống khí đốt và lưới điện. Bộ tản nhiệt hầu như không làm nóng được căn hộ và căn nhà chỉ ấm hơn một chút trước khi mặt trời lặn. Mỗi tối cô và con trai phải ngủ chung vì phòng của đứa trẻ quá lạnh vào ban đêm. Hiện tại người dân Ukraine ở tất cả các khu vực đang phải vật lộn với tình trạng mất điện do các cuộc không kích của Nga vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Trong bài phát biểu ngày 27 tháng 11, Tổng thống Ukraine Zelensky nhận định tình hình vẫn căng thẳng dọc theo các chiến tuyến ở nhiều vùng khác nhau của Ukraine. Trước đó, thông báo hôm 24 tháng 11 của Điện Kremlin cho biết Kiev có thể chấm dứt sự đau khổ của người dân bằng cách đáp ứng các yêu cầu của Nga. Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc đã sẵn sàng điều chỉnh tốc độ thắt chặt chính sách để đối phó với suy thoái kinh tế và thị trường bất động sản lao dốc. Tuyên bố được Thống đốc Ngân hàng Trung ương đưa ra trong hội nghị Rotenex hôm 30 tháng 11. Theo Reuters, ông Ri Chang-yong từ chối cho biết liệu Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc có ngừng tăng lãi suất trước Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ hay không. Mặc dù ông nói thêm, ngân hàng này hiện có thể tính đến các yếu tố nội địa hơn trước đây. Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc, một trong những ngân hàng trung ương đầu tiên của các nền kinh tế lớn, đã bắt đầu tăng lãi suất vào tháng 8 năm ngoái. Ngân hàng vừa nâng lãi suất cơ bản lên tổng cộng 275 điểm cơ bản, từ mức thấp kỷ lục 0,5%. Tỷ lệ trẻ vị thành niên Trung Quốc sử dụng Internet đang đạt mức cao nhất trong mọi thời đại trong năm 2021. Cụ thể, tỷ lệ này là 96,8%, tăng 1,9% so với năm trước đó. Theo một báo cáo được công bố hôm 30 tháng 11, đài CCTV cho hay. Báo cáo tuyên bố, độ tuổi của trẻ vị thành niên ở Trung Quốc truy cập Internet có xu hướng giảm dần. Tỷ lệ sử dụng Internet ở học sinh tiểu học đạt 95%, tăng 2,9 điểm phần trăm so với năm 2020. Báo cáo được thực hiện trên cơ sở khảo sát học sinh dưới 18 tuổi ở các trường tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông, trường dạy nghề và cao đẳng kỹ thuật, cũng như phụ huynh và giáo viên ở 31 khu vực cấp tỉnh. Báo cáo cũng chỉ ra rằng 96,7% trẻ vị thành niên thành thị và 97,3% trẻ vị thành niên nông thôn đã truy cập Internet vào năm 2021. Điều này cho thấy khoảng cách giữa trẻ vị thành niên sử dụng mạng ở thành thị và nông thôn đã cơ bản được thu hẹp.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19, đài CCTV đưa tin, Phó Thủ tướng Trung Quốc Tôn Xuân Lan hôm 30 tháng 11 đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc liên tục tối ưu hóa biện pháp COVID-19 của quốc gia tỷ dân này. Phó Thủ tướng Trung Quốc đưa ra nhận xét tại Ủy ban Y tế Quốc gia khi lắng nghe ý kiến và đề xuất của các chuyên gia về việc cải thiện các biện pháp ngăn chặn dịch bệnh. Theo đài CCTV, trong 3 năm qua, chính phủ Trung Quốc luôn đặt sức khỏe và sự an toàn của người dân lên hàng đầu, đồng thời xử lý hiệu quả những bất ổn của tình hình COVID-19 bằng chiến lược nhất quán và các biện pháp linh hoạt để chống lại dịch bệnh. Bà cho biết đất nước đang đứng trước tình hình mới, nhiệm vụ mới trong công tác phòng chống dịch khi khả năng gây bệnh của virus Omicron yếu đi. Nhiều người dân được tiêm phòng hơn và kinh nghiệm ngăn chặn virus cũng tích lũy. Vị quan chức kêu gọi các nỗ lực nhằm tối ưu hóa hơn nữa phản ứng với COVID-19, cải thiện các biện pháp chẩn đoán, xét nghiệm điều trị và cách ly, tăng cường tiêm chủng cho toàn dân, đặc biệt là người cao tuổi, đồng thời đẩy mạnh việc chuẩn bị thuốc và các nguồn lực y tế khác. 8 chuyên gia y tế hàng đầu của Trung Quốc đã đưa ra ý kiến và đề xuất của họ tại cuộc họp. Bà Tôn Xuân Lan hoàn toàn khẳng định sự đóng góp của các chuyên gia và hy vọng họ sẽ đóng góp nhiều hơn nữa vào công tác phòng chống và kiểm soát COVID-19 của Trung Quốc. Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và người đồng cấp Lào Thongloun Sisoulith đã có cuộc hội đàm hôm 30 tháng 11, đài CCTV đưa tin. Sự kiện diễn ra tại thủ đô Bắc Kinh khi Chủ tịch Lào đang có chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc. Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh sự cần thiết phải duy trì nguyên tắc ổn định lâu dài, láng giềng hữu nghị tốt đẹp, tin tưởng lẫn nhau và hợp tác toàn diện trong việc phát triển quan hệ song phương. Theo các nhà lãnh đạo, hai nước sẽ tôn trọng và tin tưởng lẫn nhau về chính trị, tăng cường hiểu biết lẫn nhau và tình hữu nghị trong giao lưu nhân dân, không ngừng làm sâu sắc việc xây dựng cộng đồng hai nước. Sau cuộc hội đàm, Chủ tịch Tập Cận Bình và người đồng cấp Lào Thongloun Sisoulith đã cùng chứng kiến lễ ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai bên trong các lĩnh vực kinh tế và thương mại, tài chính, văn hóa và giáo dục. Theo lời mời của Chủ tịch Tập Cận Bình, Chủ tịch Lào đang có chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12. Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại.